Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Bạch Hoàng Travel. Nhắc đến du lịch Thái Lan, bên cạnh sự uy nghiêm của các ngôi chùa tại Bangkok hay vẻ đẹp bình yên của Chiang Mai, có một cái tên luôn nằm trong danh sách phải đến của mọi du khách quốc tế, đó chính là Pattaya. Nằm bên bờ biển phía đông của vịnh Thái Lan, cách thủ đô Bangkok chỉ khoảng 2 giờ lái xe, Pattaya từ một ngôi làng chài nhỏ bé nay đã vươn mình trở thành một trong những thành phố du lịch biển sôi động nhất thế giới. Với đường bờ biển dài hình bán nguyệt ôm trọn những làn sóng xanh biếc, Pattaya không chỉ là thiên đường của các môn thể thao dưới nước, mà còn là thủ phủ của những lễ hội rực rỡ và nhịp sống về đêm bất tận. Trong video hôm nay, Bạch Hoàng Travel mời bạn cùng chúng tôi trải nghiệm trọn vẹn 24 giờ tại bãi biển huyền thoại này, từ những phút giây tĩnh lặng lúc bình minh cho đến sự rực rỡ của thành phố khi đêm về. Nếu bạn đã quá quen với một Pattaya rực rỡ đèn neon ban đêm, thì hãy một lần thử thức dậy vào lúc 6 giờ sáng. Đây là khoảnh khắc hiếm hoi thành phố trút bỏ lớp áo lộng lẫy để hiện ra với gương mặt mộc mạc và thanh khiết nhất. Hãy nhìn xem, trên bãi cát trải dài, không gian yên tĩnh đến lạ kỳ. Chỉ có tiếng gió biển thổi nhẹ lướt qua những tán dừa và tiếng bước chân lạo xạo trên cát mịn. Những cư dân thức dậy sớm nhất ở đây chính là những đàn chim bồ câu. Chúng thong dong đi dạo, nhặt nhạnh những gì còn sót lại từ đêm qua, đôi khi lại đồng loạt tung cánh bay lên tạo nên một khung cảnh rất đỗi thanh bình ngay sát con đường ven biển hiện đại. Tiếng vỗ cánh của chúng hòa cùng tiếng sóng vỗ rì rào tạo nên một bản giao hưởng buổi sớm đầy thư thái. Ở phía xa kia, trên những hàng ghế nghỉ hay ngay trên bãi cát, vẫn còn những vị khách du lịch đang say giấc nồng. Có lẽ họ đã có một đêm hội hè bất tận và muốn tận hưởng hơi thở của đại dương cho đến tận lúc mặt trời ló dạng. Hình ảnh này tạo nên một nét chấm phá thú vị, cho thấy sự tự do, phóng khoáng và cả sự an toàn đặc trưng của vùng đất du lịch này. Dọc theo mép nước, vài người dân địa phương và du khách bắt đầu buổi sáng bằng việc đi bộ chân trần để cảm nhận cái se lạnh của cát và nước biển. Mặt biển lúc này phẳng lặng như một tấm gương khổng lồ, phản chiếu ánh sáng bạc của bầu trời sớm mai trước khi chuyển sang màu hồng nhạt của những tia nắng đầu tiên. Những phao chắn màu vàng trải dài trên mặt nước như một sợi dây kết nối giữa đất liền và đại dương bao la, giữ cho vùng vịnh này luôn yên ả. Phía sau lưng chúng ta, những tòa nhà cao tầng và khách sạn sang trọng vẫn còn khép hờ những ô cửa sổ, nhưng những tia nắng đầu tiên đã bắt đầu len lỏi, phản chiếu trên những lớp kính xanh. Sự tương phản giữa những khối kiến trúc hiện đại khổng lồ và bãi cát tự nhiên vắng lặng tạo nên một cảm giác rất đặc biệt, vừa tĩnh lặng để chiêm nghiệm, vừa chứa đựng một nguồn năng lượng tiềm tàng cho một ngày mới sôi động sắp bắt đầu. Đứng trước biển lúc này, hít một hơi thật sâu vị mặn mòi của gió biển, mọi lo toan dường như tan biến theo bọt sóng. Không còn tiếng nhạc sập sình, không còn dòng người hối hả, chỉ còn bạn và biển cả bao la. Đây chính là món quà vô giá mà Pattaya dành tặng cho những ai trân trọng khoảnh khắc thức giấc của thiên nhiên. Khi ánh nắng gắt của buổi trưa dần dịu lại, nhường chỗ cho những dải sáng vàng óng ả, Pattaya bắt đầu chuyển mình sang một nhịp điệu mới, sôi động và tràn đầy năng lượng hơn bao giờ hết. Đứng từ phía con đường chính chạy dọc bờ biển, chúng ta có thể cảm nhận rõ rệt nhịp thở hối hả của một thành phố du lịch hàng đầu. Những chiếc xe túc túc rực rỡ sắc màu nối đuôi nhau, dòng người qua lại tấp nập trên vỉa hè rộng thênh thang, hòa cùng tiếng rì rào của những hàng dừa xanh mướt đang đung đưa theo gió biển. Bầu không khí lúc này không còn ngột ngạt mà trở nên khoáng đạt, mời gọi du khách bước chân xuống bãi cát để tận hưởng những gì tuyệt vời nhất mà thiên nhiên ban tặng. Tiến gần hơn về phía mặt nước, bãi cát vàng mịn màng hiện ra như một dải lụa khổng lồ ôm trọn lấy vòng cung của vịnh biển. Đây chính là lúc bãi biển trở nên đông vui nhất. Bạn sẽ thấy những nhóm bạn trẻ đang thong dong dạo bước, thỉnh thoảng lại dừng lại để cùng nhau ghi lại những khoảnh khắc đẹp với phông nền là những tòa cao ốc chọc trời soi bóng xuống đại dương xanh ngắt. Dưới làn nước mát lành, không khó để bắt gặp những hình ảnh đầy cảm động, những người cha, người mẹ đang kiên nhẫn dạy con tập bơi, hay những đứa trẻ cười nắc nẻ khi những con sóng nhỏ liếm vào chân. Sự gắn kết gia đình giữa không gian bao la của biển trời tạo nên một khung cảnh vô cùng ấm áp, cho thấy một khía cạnh dịu dàng và đầy yêu thương của Pattaya phía sau những cuộc vui náo nhiệt.
Dọc theo bờ biển trải dài, Pattaya buổi chiều còn mang đến một cảm giác tự do tự tại đến khó tả. Những vị khách phương Tây thường chọn cho mình một góc cát yên tĩnh, trải khăn ra và nằm tắm nắng để tận hưởng nốt những tia cực tím dịu nhẹ cuối ngày. Mỗi bước chân trần chạy bộ trên cát mịn không chỉ là rèn luyện sức khỏe, mà còn là cách để con người chạm vào hơi thở của đất mẹ. Có những người chỉ đơn giản là đi dạo, để mặc cho những con sóng nhỏ nhẹ nhàng liếm vào bờ rồi lại rút đi, để lại một lớp màng nước mỏng lấp lánh như dát bạc dưới ánh hoàng hôn đang dần buông. Mọi áp lực, mệt mỏi của cuộc sống thường nhật dường như đều bị dòng nước cuốn trôi ra xa, chỉ còn lại sự thư thái tuyệt đối trong tâm trí. Nếu bạn là người yêu thích tốc độ và khát khao chinh phục, thì đây chính là lúc bãi biển Pattaya trở nên hào hứng và kịch tính nhất. Ngoài khơi xa, những chiếc mô tô nước đang xé toang mặt biển bình lặng, tạo nên những đường vòng cung bọt tuyết trắng xóa đầy kiêu hãnh. Tiếng động cơ gầm vang hòa cùng tiếng hò reo phấn khích từ những nhóm bạn đang tham gia trò chơi thuyền chuối đầy mạo hiểm. Mỗi khi chiếc thuyền nghiêng ngả hay một cú lật bất ngờ xảy ra, những tiếng cười lại vang vọng khắp một góc trời. Phía trên bờ, hàng ngàn chiếc ghế nghỉ đủ màu sắc được lấp đầy bởi du khách quốc tế, tạo nên một bức tranh đa văn hóa, đa sắc màu. Nhìn từ xa, cả vùng vịnh như một sân chơi khổng lồ, nơi niềm vui được lan tỏa và kết nối không giới hạn. Càng về chiều muộn, khi ánh mặt trời bắt đầu chuyển sang sắc cam nồng cháy, sức nóng của các môn thể thao nước vẫn không hề giảm nhiệt. Những chiếc mô tô nước vẫn miệt mài vẽ nên những đường nét mạnh mẽ, dứt khoát trên nền biển xanh thẫm đã bắt đầu sẫm màu. Ven mép sóng, nhịp sống vẫn tiếp diễn với những chi tiết nhỏ đầy thú vị, những em nhỏ mải mê xây lâu đài cát, những nhóm khách du lịch tranh thủ tạo dáng trước ống kính để bắt chọn những vệt sáng cuối cùng trong ngày. Trái ngược với sự ồn ào dưới mặt nước là những khoảng lặng đầy nghệ thuật của những người ngồi lặng yên trên cát, chỉ để ngắm nhìn sự thay đổi kỳ diệu của sắc trời. Bãi biển lúc này mang một vẻ đẹp vừa rực rỡ, vừa sâu lắng, khiến lòng người không khỏi xao động. Và rồi, giây phút thiêng liêng và lãng mạn nhất trong ngày cũng đã đến, hoàng hôn trên vịnh Pattaya. Mặt trời như một hòn lửa khổng lồ từ từ chìm xuống đường chân trời, nhuộm hồng cả một góc trời và rát vàng lên mặt biển rộng lớn. Những chiếc tàu du lịch và thuyền buồm phía xa giờ chỉ còn là những bóng đen mờ ảo, dập dềnh trên nền nước lấp lánh. Sóng biển như cũng hiểu ý người, trở nên dịu dàng và khẽ khàng hơn, vỗ về bờ cát như muốn níu giữ thời gian. Đây là lúc mọi hoạt động dường như chậm lại một nhịp để con người có thể chiêm ngưỡng trọn vẹn vẻ đẹp huyền ảo mà thiên nhiên đã ưu ái ban tặng cho vùng đất này.
Một khoảnh khắc mà bất cứ máy ảnh nào cũng khó lòng lột tả hết được sự vĩ đại và thơ mộng của nó. Rời khỏi bãi cát mịn màng để bước lên vỉa hè, chúng ta lại trở về với nhịp sống đô thị sôi động của thành phố biển. Dòng người qua lại lúc này còn tấp nập hơn trước, hòa quyện giữa những vị khách vừa tắm biển xong với mái tóc còn ướt nước và những người đã lên đồ lộng lẫy để chuẩn bị cho một đêm hội hè. Tiếng xe cộ, tiếng nói cười râm ran hòa cùng ánh đèn đường bắt đầu được thắp sáng len lỏi qua những tán cây. Buổi chiều năng động đã chính thức khép lại, nhưng nó không hề kết thúc mà chỉ là một sự chuyển giao đầy hứa hẹn. Một Pattaya về đêm rực rỡ, lôi cuốn với những ánh đèn neon và âm nhạc sôi động đang chờ đón chúng ta ngay phía trước. Hãy cùng chờ đợi và khám phá nhé! Khi bóng tối bao trùm, Pattaya không hề đi ngủ mà thực sự mới thức giấc. Cả thành phố được thắp sáng bởi hàng triệu ánh đèn neon đủ màu sắc, biến những con phố ven biển thành một sân khấu khổng lồ. Tiếng nhạc bắt đầu vang lên từ các quán bar, hòa quyện với tiếng cười nói của du khách đổ ra đường ngày một đông. Bầu không khí lúc này mang một nguồn năng lượng điện ảnh, sôi động và đầy mời gọi. Điểm dừng chân không thể bỏ qua là các khu chợ đêm ẩm thực sầm uất. Tại đây, những quầy hải sản tươi sống được bày biện vô cùng bắt mắt, từ những con mực trắng ngần, tôm hùm khổng lồ đến các loại ốc biển độc đáo đang được nướng trực tiếp trên bếp than hồng. Mùi thơm của gia vị Thái đặc trưng lan tỏa trong không gian. Du khách ngồi san sát nhau tại các khu bàn ghế ngoài trời, vừa thưởng thức đặc sản, vừa tận hưởng làn gió biển mát rượi và ngắm nhìn dòng người qua lại. Đây là nơi bạn có thể nếm trọn vị ngon của Pattaya một cách bình dân và gần gũi nhất. Sức hút của đêm Pattaya còn đến từ những điều bất ngờ ngay trên vỉa hè. Bạn có thể bắt gặp những buổi biểu diễn nhỏ với các loài động vật lạ mắt như chăn vàng, thu hút sự hiếu kỳ của cả trẻ em và người lớn. Những tiếng hò reo, những ánh mắt ngạc nhiên tạo nên một không khí vui nhộn, thân thiện. Bên cạnh đó là những quầy trái cây nhiệt đới rực rỡ sắc màu, nơi du khách có thể giải nhiệt bằng một ly nước dừa hay những lát xoài chín mọng sau khi đi dạo. Càng tiến sâu vào khu trung tâm, âm nhạc càng trở nên bùng nổ. Các quán bar với không gian mở tràn ngập ánh đèn tím, hồng huyền ảo luôn đầy áp khách. Những ban nhạc sống cháy hết mình với những bản hit quốc tế, những cô gái Thái xinh đẹp trong trang phục truyền thống hay hiện đại đang phục vụ khách chơi pizza hay trò chuyện sôi nổi. Sự náo nhiệt này kéo dài bất tận, xóa nhòa mọi khoảng cách về ngôn ngữ và văn hóa, chỉ còn lại niềm vui thuần túy của những tâm hồn yêu tự do. Đêm Pattaya là sự tổng hòa giữa sự sôi động của âm nhạc, hương vị đậm đà của ẩm thực và sự nồng hậu của con người. Dù bạn chọn một góc tĩnh lặng để ngắm nhìn thành phố hay hòa mình vào đám đông nhảy múa, Pattaya luôn biết cách để lại trong lòng du khách những kỷ niệm khó quên. Một đêm không ngủ chính là mảnh ghép hoàn hảo để kết thúc một ngày trải nghiệm trọn vẹn tại thành phố biển năng động này.